The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức đẳng tình, vì tứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Trên chuyến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh tư ly khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Đà Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, and subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jian jian wen de shou chi, yan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Khởi Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。How come I have this slide here? Let's see. Okay, we're in slide 1263 of the Earth Store Sutra lecture. Đang ở cái tấm 1263 của cái kinh Địa Tạng. Chapter 12, we're talking about the various rays that the Buddha is emitting from the crown of his head. Đây là những cái hào quang mà Đức Phật đang chiếu ra từ cái đỉnh đầu của ngài. The jade ray, the great jade ray, hào tướng quang ngọc và hào vàng ngọc lớn. Okay, you're translating for you have a translator. Okay, don't have to worry about it. The other lady. Okay, fine. The jade ray is cái tướng quang ngọc. They represent symbolize patience. Cái ngọc là tượng trưng cho cái nhẫn. It's kind of appropriate because when you work with jade, it is a very low, slow and tedious process. Quý vị mà làm thủ công nghệ, mà làm cái nghề mà mài để đẽo ngọc đó, nó rất là chậm, thành cần kiên nhẫn lắm. It's because if you are able to patiently endure it, then you will produce no evil. Cái tại sao nó tượng trưng cho cái nhẫn là tại vì nếu mình có thể kiên nhẫn mà chịu đựng thì mình không tạo cái ác. The afflictions do not arise, and therefore, like the jade, without any flaws. Nếu mà phiền não mà không có khởi lên,
thì nó giống như là cái ngọc mà không có vết tì vậy đó. Okay. The great jade ray here symbolizes the patience and non-production of dharmas. Cái đại hào tướng quan ngọc á, mà nó tượng trưng cho cái vô sanh pháp nhẫn. Patience is when you practice patience to the utmost, then you obtain the patience of non-production of dharmas. Nếu cái vị tu cái nhẫn tới tột đỉnh, tới tột cùng sẽ đắc được cái nhẫn, cái vô sanh pháp nhẫn. And you're able to see the true mark of patience. Lúc đó mình thấy được cái thật tướng của cái nhẫn. Okay. What is the patience and non-production of dharmas? Cái vô sanh pháp nhẫn là cái gì? Anyone? What is it? What does the name tell you? 无生法忍 non-production of dharmas, the patient and non-production of dharmas. This concept is very important. Cái khái niệm rất quan trọng. Yes. I would guess that there's non-production of dharmas means you have patience to not want to engage in any activity that's really not creating anything. Very good. You have to pay attention to the names of these dharma names, because the way that it's recorded, it's named by the Buddha, by the way he explains it, it's very, very concise. It's so precise, you cannot leave out anything. Okay. Để ý tới mấy cái tên, tại mấy cái tên nó ý nghĩa rất là thâm sâu. So let's go through. It has several words. Có nhiều cái tên. Patience, non-production, and dharma. Có 3 cái phần. Nhẫn, vô sanh, với là pháp. Okay. So what it means? It really means is that you can patiently endure whatever happens to you. Có nghĩa rằng mình có thể kiên nhẫn, mình chịu đựng tất cả cái gì nó xảy tới cho mình. To the point that your mind no longer moves. Cái độ mà cái tâm mình nó không có động nữa. That's what non-production means, of dharmas means. Dharma points to a production of the mind. Cái pháp ấy là nó chỉ tới cái sản phẩm của cái tâm của mình. Okay? Is that clear? Dharma is a product of the mind. Cái pháp ấy là nó tạo từ cái tâm mình ra. Mình tu đến cái độ mà cái tâm mình nó không tạo cái pháp nào nữa hết. You cultivate to the point where your mind no longer produces any dharmas. What does it mean? Có nghĩa là sao? Yes. What does it mean? No false thoughts. Không vọng tưởng. That's correct. What else? No activities. Không có tạo nghiệp. Okay? What else? What does the mind do? Tâm nó làm cái gì? It produces dharmas. Cái tâm nó tạo pháp. Its function is to make up dharmas. Tâm mình là nó làm nó tạo cái pháp. Cái công việc nó chỉ nó chỉ tạo pháp thôi. So if the mind you get to the point where you can patiently endure whatever all the tests that arise, to the point where your mind no longer produces any dharma. Thành ra cái pháp này là cái pháp mà mình kiên nhẫn mình đợi.
cho đến khi mà cái tâm mình nó hoàn toàn nó không có tạo bất cứ cái pháp gì hết. Okay? So for example, when I teach you our practice, our kung fu, thì nói cách khác, cái quan niệm mà rất là quan trọng trong chuyện tu hành. Okay? When you practice Mahayana, when you practice Buddhism, you need to reach this level. This is a very important milestone in the cultivation, in the practice of Buddhism. Cái vô sanh pháp nhẫn là một cái quá trình rất quan trọng trong việc tu hành trong Phật giáo mình. Okay? It is one of the more important goals for cultivation. Cái mục tiêu này là một mục tiêu đại quan trọng trong việc tu hành. If you cultivate, you need to go through this gate. Quý vị tu phải qua cái cửa này, qua cái ải này. Okay? So that's why in our training, bởi vậy trong cái chương trình huấn luyện của mình, my objective is to bring you through this gate. Cái chương trình huấn luyện chúng tôi là chủ tâm là muốn giúp quý vị qua cái ải này. How do we do that? Làm sao bây giờ? Sao? So the question she asked is that, so you're talking about patience. I'm taught to endure, to patiently endure, and I endure one thing after another until I can't endure anymore and I blow up. Okay, and let them have it. Does it feel good when you blow up? Khi mà quý vị khi mà nổ ra có thích không? Có sung sướng không? Yes, Janice, it feels good, doesn't it? It feels good. Especially when the other person is so frightened of you. Right? They lose their wits. If you have the power, nếu quý vị có sức, lúc mình nổ ra người ta sợ mình dễ sợ lắm. Khi mình không có sức mình nổ ra không ai sợ. You don't have any power when you blow up, no one cares. It doesn't mean anything. Okay. That's why if you don't have any kung fu yet, it's okay to blow up. It's okay. Cái gì mà chưa có kung fu lắm thì có quyền nổi giận. When you have the kung fu, then you cannot afford to blow up anymore. Tại lúc quý vị có công phu rồi, không có quyền nổi giận nữa. Okay. So my answer to her question is enjoy while you still can. Tôi thành trước trả lời cho cái cổ là cứ thoải mái đi, cho nên lúc nào nó sẽ không có quyền nổ nữa. Because let me tell you, when you reach a certain level, okay, and you blow up, you hurt yourself. Tại tới một trình nào đó rồi, quý vị mà lúc mà mình nổi giận là quý vị đang tự hại mình. Every time you blow up, when you have kung fu, it's like this. That's what you do to yourself. Tại lúc mà quý vị có sức rồi, lúc mà mình nổi giận, mình tự đánh mình. Thành ra I'm telling you that because I know some of my disciples have kung fu and they still cherish their temper. So every time they get angry, they get hurt. They're hurting themselves physically. Okay. Đệ tử tôi có một vài người có sức mà có công phu mà vẫn còn cái tính còn nóng lắm, anh cứ thích nóng lắm. Mỗi lần nóng như vậy là tự hại mới ráng mà chịu.
là bệnh đó. Because this is a matter of life and death, folks. This is not joking matter. Cái chuyện này không phải chuyện chơi đó nha. Quý vị mà tới tịnh độ và tới tu rồi mà có những cái trình độ như vậy là mình không biết cẩn thận, nó có cái nguy hiểm lắm. If you're not careful, you really get into trouble. So the question goes back to the question is, I blow up, so what do I do? Cái câu hỏi là lúc mà tôi nhận như vậy, đang tu hành như tu luyện như vậy là lâu bị nổi nóng, mình không kiềm chế được. I'm telling you that's the natural process of cultivation. Nói thiệt quý vị, cái đó là mấy cái trạng thái rất tự nhiên của cái việc tu hành. You cultivate, the more you cultivate initially, the more temperamental you become. Bước đầu tu là cái càng tu mà có công phu lên, cái tính nó càng nóng. And unfortunately for her family, right now you already surpassed all your husband and your daughter's kung fu. Within how long have you been here in the temple, by the way? 6 months? When she came here 6 months ago, she from another temple where she went frequently. She was at 0 samadhi. And her husband and her daughter was at 3rd dhyana. And she has a temper. Lan has a temper. Can I mention her name on the tape here? Yeah, why not? So that she works on this temper thing here. She has a temper. And the only way that she can deal with the husband and the daughter is she physically loses her temper. Cái bà này cái cô này là cô nóng tính lắm. Thành mà tại vợ chồng với con cổ là trình độ có định lực hơn cổ. Thành mà cô muốn đấu với họ là cô phải thiệt sự là phải dùng cái nóng ra mà đấu. Now your kung fu is higher than theirs. Hiện bây giờ công phu cô này cao hơn công phu hai người kia rồi. Okay. But it's not that much higher and therefore they're not afraid of you yet. Thành hiện bây giờ mặc dù cao hơn họ rồi nhưng đều không cao hơn bao nhiêu nhiều lắm. Chỉ cao hơn thôi. Thành ra hiện bây giờ cô đạt tứ thiền. Now she made it to 4th dhyana already. After 6 months of practice. And it's higher than theirs, but it's not that much higher, and therefore they're not afraid of her yet. So it's still safe to lose your temper. Thành mặc dù như vậy, if you were to lose your temper against, let's say, a regular person, it's very scary. But at home, it doesn't matter. Mình tứ thiền á, mình nổi nóng á, cái người thường chịu không nổi đâu. Mà cái xui cái cô này ở nhà chồng với con cổ nó dữ quá, thành ra cô nó nóng, họ lép vế chứ họ không sợ, họ chỉ bị lép vế thôi. Mà họ không biết là hiện bây giờ thiệt sự mình sức mình hơn thấy được, nhưng mà lúc trước là nể tại họ sợ mình điên thôi. Bây giờ thiệt sự mình nóng mà họ sợ, họ bắt đầu biết sợ rồi nhưng họ chưa hiểu tại sao thôi. Anyway, eventually, if you continue to progress, eventually you find out you are able to harm them. You really are able to hurt them. That's when you stop losing your temper naturally. Hiện bây giờ hơn những điều hơn nhiều lắm, thành ra không sao hết. Trong tương lai mà không để ý mà tiếp tục nóng, lúc đầu có thể là làm hại cho chồng, làm hại cho con này. Lúc đó tự động sẽ biết không dám nóng nữa. It's a natural reaction. I was like that too. I like to lose my temper, and then I realized I started hurting people, and I said, "Oh, I can't do it anymore." So it's natural. Don't worry about it. Enjoy it.
And she says, can you teach me something more effective, something that takes effect right away? I don't want to wait. I don't want to deal with the family and the outside people as well to the point where I lose my temper. I just taught you. Indirectly. You do not want to lose your temper. Because as soon as you realize you lose your temper, you're hurting someone. Tôi mới dạy khéo mà không để ý thôi. Tôi dạy khéo là tôi mới dạy bài học là mỗi lần mình nổi nóng, người ta đang bị mình hành hung. Mình biết như vậy, mình không dám nổi nóng. Tôi mới dạy khéo mà không để ý thôi. Thì lúc mà nổi nóng thì mình biết mình chặn, mình ngừng lại. Cái việc đầu tiên hết đó, pháp đầu tiên là mình biết mình đang nổi nóng, mình ngừng ngay lập tức. So the point here is that as soon as you realize you're losing your temper, you stop. You back off. Mình rút lui. Không được. Không được tiến tới, không được ngừng lại, phải rút lui. The first thing you do as soon as you realize your temper is you back off. You cede, you yield. Okay? You let go. Meaning, có nghĩa là mình nhường. Mình xả. Mình chịu thua. Tại sao? Bởi vì mình muốn hại người ta. You yield. You let them have it their way. You lose. So that you don't harm them. Tại bây giờ chưa thấy được mình đang hại người ta. Càng ngày càng tu sẽ thấy cái hài nó thiệt sự nó dễ sợ lắm. Right now you so coarse, you don't realize, you cannot see where you're harming others yet. But I'm only giving you a hint so that eventually the higher you rise, the more you realize, the more you're able to see the harm you inflicting on others. That's when you stop losing your temper. Until you see that, it's very hard. It's only theory. Cái vì mình chưa thấy cái đó chỉ là lý thuyết thôi. Thấy rồi mình biết ngừng ngay lập tức. Yes, question. Someone has an interest in controlling the temper here. No one wants to listen? So it's important to lose your temper. Why? See, you don't pay attention. I just showed to you. People don't pay attention because they are engaged. They can't receive you. You were explaining. I screamed at you. You weren't even reacting to it because you're engaged. So your question are two different things. Okay, number one. It is true that some people, the thing you brought up is that they don't take you seriously unless you lose your temper. You know why? It's because they have these prejudices. They have these preconceived ideas about you. Hỏi là đang trước nói người ta không chú ý tới mình. Chừng nào mình nổi giận người ta mới xin lỗi, người ta mới bắt đầu chú ý. Tôi nói là cái đó là tại vì trước giờ những người xung quanh cô này là có những cái khái niệm, có những cái thành kiến về cổ rồi. Okay, they don't take you seriously. They have these prejudices. So whatever you say, they don't think it's that important. It's not a big of a deal. So that's what they've been conditioned to do. Okay, that's one. So that's a fact. So people around you are conditioning you to see, for example, they see you as a follower.
They don't see you as able to handle yourself. Chẳng như cô này, những người xung quanh gia đình cô nhìn cô là một người đi theo thôi, những người không thể nào lãnh đạo được. They see you as unable to take care of yourself. They need to give you directions. Họ nhìn cái cô này là không đủ sức để mà tự lo, thành ra họ phải cho những cái lời ra lệnh cho cô làm. Isn't that right? That's how you perceive. That's how you behave. Cái đó là cái cách cô hành động cô như vậy. Okay? So you want to change that. You have to change your attitude. Because you can do two things. Muốn đổi đó có hai có thể làm hai cái. Number one, okay, you learn to lose your temper and actually not losing your temper. Thứ nhất mình có thể đối phó bằng cách đó, mình nóng mà thiệt ra mình không nóng. Okay? When you lose your temper, other people look at you, they think you're losing your temper, but inside you're not losing your temper. So you're not harming anyone. Thành ra nếu bên ngoài mình lộ cái nóng ra thì ở bên trong mình không nóng thì mình không hại ai hết. Does it make sense? It's only an act. It's only, for example, I just scream at you and there's nothing. There's nothing there. Huh? Yeah, because she was not engaged. It's designed to startle people, but it's not designed to harm people. Okay? Or only have the specific targets. Okay? It's rather involved. I'm only exposing you to the fact that there is a manifestation, there is a substance behind it. Common people are attached to marks, to manifestations. They look at you and say, oh, you're nice, or you're kind, or you are ugly, or you are impatient, and you lose your temper easily. So they attach to these manifestations. And if you have the range from being, you see, for us cultivators, we have the full range from extreme anger to zero anger. You can use the whole range to deal with people, depending on which marks they're attached to. So sometimes you have to use the whole range depending on who the person is. For example, your son is only second dhyana. You better only stop at second dhyana. Don't want to go too much more than that because then it frightens him. You see, that's where the wisdom comes in. They only attach in the manifestation, so you give them enough to get their attention and no more than that. So it's no harm is done. Now, unfortunately, if the third person observes you, okay, then they get affected, unfortunately. Nothing you can do about that. Does it make sense? So wisdom has to do with learning the full range. That's why what did I teach you? I taught you have to learn to teach your son by yourself. You cannot teach him with others. Because he can give you the feedback. He'll give you the feedback, whether he gets it or not. So you know how much you need to push until he gets it. At your level, whatever you want to teach him, you throw it right into his head. He gets it right away. Okay? But don't don't brutalize him. So the difference between Kung Fu level is very important. You learn to not to brutalize others. So that's why teaching has to be done in private. I teach you in public because when I do that, I teach some of them, and you observers get into trouble with it. You receive the wrong message. But that's the nature of the great assembly. Teaching is different. Okay? So
So that's the first thing. Cái đó, so that's the first thing you need to learn to do. Is learn to use enough, to do enough so that they get the message. And number two is once they get the message, okay, if they get the message, then you need to change your attitude, change your appearance. So they change their mind about you. So you don't have to lose your temper, because losing your temper is wastes a lot of energy, takes a lot of energy. You act differently. You don't follow. You tell them what to do. You reveal your samadhi power. You don't hide it. You reveal more and more of it. See, you disguise it right now. You're good at that. And that's why they cannot tell where you are. And that's fine when you follow them. When you're a follower, you better learn how to disguise it. You lead, then you have to show your strength. You notice, for example, I'm revealing more and more of my strength. Because I'm getting busier, I don't have time to explain that many people. Okay? As before. So I reveal more and more of it so that people pay more attention. That's all. Before I was laughing and sneaking by so that people don't pay attention to me. But now I don't have that kind of time anymore. You see? So you reveal more and more. You take more of a stand. And people, you react to it. They adjust. Okay. Giảng nhiều tiếng Anh quá, không biết nói tiếng Việt làm sao nữa. Đại khái là muốn đổi đó là phải đổi cái mình là mình biết dùng, mình có sức, mình tu, mình có sức. Tức là mình có cái lãnh vực, có cái khu vực mình có thể đi từ rất mạnh cho tới không có gì hết. Mà khi mình đối với người khác á, mình biết dùng cái sức vừa đủ để người ta hiểu thôi, để người ta lãnh hội được thôi. Mình dùng quá người ta chịu không nổi, người ta sẽ bị hại. Vậy cái đó là cái huệ của quý vị khi mà tu mà có sức, quý vị phải biết dùng cái trí huệ mình để mình biết nhận thức được mình có thể dùng được bao nhiêu sức để mà dạy người ta. Ok? Chẳng hạn như giống như quý vị cầm cái đóa hoa vậy, cái đóa hoa nó mỏng manh, cái áo cái vải mà nó mỏng mình cầm rất nhẹ nhàng, đúng không? Còn cái vải nó thô mình cầm thoải mái được. Cái dạy người ta cũng như vậy, đối phó người ta cũng như vậy, mình biết uyển chuyển, quay từ người ta đến trình độ người ta chừng nào, ta chịu nổi là không chịu nổi. Ok, ta lo cái chuyện đầu tiên là mình biết, mình phát triển cái khả năng mình thấy được cái đó, mình hiểu được cái đó. Ok, thêm thử, mình biết thì mình cứ thử thôi, thử mình tăng từ từ thôi, nhưng mà vặn cái máy, vặn cái nút, vặn lên từ từ từng ngày nó càng to thôi, mình thử cái đó, ha, đó là chuyện đầu tiên. Còn dĩ nhiên cái chuyện thứ nhì của cô đó là tại sao nó cái phần thứ nhì là khi mình hiểu cái sức đó rồi thì mình trước giờ cái cô này là trong nhà cô, gia đình cô không hiểu cái trình độ cô, không biết cô này đang tu mấy năm trời nhưng trình độ cô cao lắm, thành ra họ vẫn mà cô nó giấu, thành ra chuyên môn cô giấu, thành ra người nhà không biết, thành ra vẫn coi cô này là chỉ là cái người đi theo, gọi là lệ thuộc, nhưng còn không thể nào đủ sức mà tự lo được. Nó dư xăng nó tự lo, nó không cần ai hết. Thì thật là như vậy. Mà người nhà không ai biết hết. Thành ra họ vẫn coi thường cô như thường. Thì cô nói bây giờ thứ nhất là mình có sức, mình nói người ta để người ta để ý tới mình. Chuyện thứ nhì là mình phải đổi thái độ của mình. Nếu mà người ta khi thường mình là tại mình cho phép người ta khi thường mình. Mình không muốn người ta khi thường mình nữa thì bắt đầu mình lộ mình sức mình ra. Thì người ta không dám khi thường mình nữa. Tại mình có sức mà. Okay, any questions? Does it help? You have to change your attitude. You have to reveal a little bit more strength. It's not as feminine as before, but you need to assert yourself. Okay? So now you're learning the skills to be assertive and then back off and become a follower. So you have a more of a range. Okay? For example,
when you, depending on who you deal with. For example, if certain types of person, now I'm teaching you this because that's part of living, by the way. That's part of life. You learn. You're young now, you don't understand this yet. But as you get older, you see these things more clearly. You need to deal with people at their preferences. For example, some people, for example, men, for example, okay, they prefer you to be softer. Okay, when you deal with your girlfriends, for example, then you want to be a little bit more assertive because then they tend to be the followers, so they need to follow someone. Okay. The men are more vain, so they prefer you to follow them and only offer advices, not commands. Okay, not orders. That kind of thing. So you learn, you have the full range, now you can experiment. Okay? That's part of life, by the way. You learn to adjust. And help people adjust their expectations. The only way they can adjust is when they see that you have, that they need to. You're stronger than they thought. That's all. My dear, in this life, okay, the strong rules. No two ways about it. You need to reveal it at some point in time. This is why that's why we do samadhi, because we develop strength. Okay? Can't avoid it. You want to cultivate, you need to develop strength. So, nghe hiểu không? Hiện bây giờ cái sức hại nó còn yếu, nó không sao hết. She says she's worried about her harming others. That's very valid concern. Cái đó là cái lo đúng. Okay, but I'm telling her at this point, her harm is pretty negligible, not that significant yet. Okay, I will tell you this. Kể cái chuyện quý vị nghe. Long ago, lúc trước á, I'm not sure I can tell you this. I should tell you this. Maybe I skip it. No, that's too much. I will be teaching you too much. No, I don't want to tell you the story. I changed my mind. I'm going to tell you the story because when I tell you a story, then you know how to harm others. I don't want to do that. Okay. Because that's what I used to do, and that's how I figure it out. But anyway, we all make mistakes. Ai cũng làm trật hết. Làm trật, mình thấy trật mình sửa thôi. Cái quan trọng, cái tâm mình muốn hại người ta là cái chuyện quan trọng nhất. Đương nhiên mình sẽ làm lỗi. Để không sao nữa, đừng có sợ. Cái quan trọng, cái tâm quan trọng với cái tâm muốn hại người ta, cái đó là không có chuyện gì mà lo. Okay? The most important thing is that the most critical thing here is that the desire not to harm others. If you have that desire, nothing's going to happen. Nothing bad, really bad is going to happen. That's the most important thing. Because we will make mistakes. But not to the point of harming others in a bad way. Okay? Because you know, a few months ago you showed me you saw how I broke my notebook. My notebook is broken. Okay? Because I wasn't paying attention. I was like this and it's broken. So it's bound to happen. Nothing you can do about it. It's part of your learning process. Not to do it anymore. So now you don't see my notebook here anymore. Cái đó là cái chuyện cái học tự nhiên. Cái quan trọng nhất là mình không muốn hại người ta, đó là rất quan trọng. Nếu mình được có như vậy, không có gì phải lo hết. Okay. Okay. Now, going back. Quảng Ngân muốn hỏi cái gì đây? Quảng Ngân muốn hỏi về làm sao đánh chồng phải không? Bữa nay thầy nói, tại vì tôi đang nói về cái sanh thì con cũng có một cái câu chuyện mà rất là hay mới học ở đây thôi. Nói cái cô Liên á, thì con có đi xuất đi cổ trong 2 tuần nay con đi cô Liên. Thì cổ kể một cái sanh cổ. Cổ nó có suốt đời đó, cổ ăn xin cha mẹ cưng rồi đi học này kia, cổ đi học đạo rồi là cổ học hơn người ta, cổ cầm quyền người ta rồi cổ dạy người ta cho bằng
hơn người ta. Xong á, cổ chưa thấy cái bộ chưa đụng những cái chuyện gì hết trơn. Chiếc này cổ vô trong cái chùa này, cổ đụng một cái cổ xong không biết cỡ nào luôn. Cổ thấy cái bộ cổ quá rồi. Thì tôi nói là tôi nghe cổ kể cái chuyện cho ông nghe. Cái gì đó mình cũng đi phải đi sao dẫu cho mình làm được một vị thầy vị sư đó, mình đi tới đâu người ta cũng ưng vợ mình hết, chứ người ta không có làm xuống, bởi vì mình cái ngã mạn là quá là cao. Thì cái ngày cổ tiếp xúc với tôi với quả nhân đó thì cổ cái lỗi quá là cái ngã cổ quá là lớn. Cái gì cổ đi ra ngoài xã hội, cổ đi biết cái ngã mạn là chỉ về làm khi gặp người giỏi hơn mình thôi mới quản ngã mạn đó, chứ còn cái gặp người giỏi hơn mình thiệt ra còn nó biết cái tụi ngã mạn cái tụi ngu đó, tại vì những người biết bao nhiêu người giỏi hơn mình người ta không thèm lộ ra thôi, sự thật là vậy đó, biết bao nhiêu người giỏi hơn mình không thèm. Suốt cả đời đó cổ không có đi đụng chạm những cái gì người ta mơ là cổ là thầy cô không, tại vì lúc nhỏ cổ xuất gia ở trong gia đình cha mẹ chung, xong cổ ra một đời cổ gì mà cổ học những cái giáo lý quá là hay, cho nên cái giáo lý quá là hay, cái hành không có thì bữa nay gặp đây là bị hành bị đụng một cái là bị phụ. Cổ nói là cổ qua nước Mỹ này đó thì cha mẹ cổ nuôi cổ lớn ở Việt Nam, sư cô là người khác cổ ở nước Mỹ này. Mày sao? Mục tiêu muốn nói chuyện này làm cái gì? What are you up to? Okay. Cha mẹ nuôi cổ lớn ở Việt Nam, sư cô là người đẻ cổ ở nước Mỹ này. Những không được một tích tắc thì như một cái thùng nước đó. Thùng nước là thùng nước đập, cái thùng nước đục á, bây giờ từ cái nó trong cái mình thấy trong cái cổ nó ra đây là cuối tự ai nhà đâu có xăng lên một cái thùng nước đập nó vậy cho nên Okay, she has a story to tell and has to do with the nun who used to be here. She thought herself as pretty special because she was an overachiever in everything she touched. At school, in the temple, everyone around her had to look up to her, and she surpasses everyone until she came to our temple, and she realized that she's not as hot as she thought she was. Seems to be the common reaction for most people. Her entire life, she's in her 50s now. Her entire life, she is pretty arrogant because she saw that she's better than everyone else around her. And I'm telling you that you're arrogant because let me tell you the truth. There's so many people around you are so far better than you, and they don't reveal it. Okay? Arrogance is only because you're stupid. That's all. There's so many people are so far better than you. No two ways about it. Okay? I can tell you that because of that arrogance that you cannot be taught. Bởi vì cái ngạo mình người ta không thèm dạy mình. If you're not arrogant, they have revealed themselves already. Nếu thực sự quý vị mà không ngạo,
Người ta giỏi mình đã lộ ra cho mình thấy rồi. Tại mình nó ngạo, mình dốt quá, nó lộ ra làm cái gì? Chẳng thấy mình ngu quá mà dạy, đâu đáng để mà dạy đâu. Ngốc quá, dạy làm gì? Phí sức. Yes. So is that because they lack samadhi power, or they simply ignore it? Let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. The fact of the matter is that she's better than a lot of people. Sự thật là cô này giỏi. Let me tell you something. Okay, she's good. Cái cô này cô giỏi thiệt á. I'll give you an example. Instead of hitting a woodfish, she's only not as good as only few of my students. She's better than any of them. Nói về cái gõ mỏ thôi, cô gõ hay hơn, chỉ thua một vài đứa đệ tử thôi. Ai cô cũng gõ hơn hết đó. She's that good. Okay, whatever she puts her mind to, she can do it. Cái cô này giỏi lắm. Cái chú Tân làm gì được á, làm được hết. Okay. Unfortunately, if you get to your 50s, cái khổ như vậy này, nếu quý vị tới 50 tuổi rồi á, hơn 50 tuổi rồi á, you don't change anymore. Tới 50 tuổi rồi, all your habits are ingrained. Những cái tạp khí mình nó quá sâu rồi. Đổi khó lắm. Đổi rất là khó. Thành ra cái tại nó bị lỡ đò rồi, khó mà đổi với sợ lắm. So because you have in your 50s, your habits, energies are so heavy, or older, by the way, you don't have to be 50. Very heavy habit energies. Very difficult to change the ship now, change course. Very, very difficult. It takes a long time. Rất tốn rất nhiều thời giờ. Because the self is so entrenched. Tại vì thằng ngã, cái ngã mạn á, nó vững quá rồi. Nó thành công quá nhiều rồi. Quá lâu rồi. Vì nó nói nó nghe nữa. Okay. So that's why the important thing, if you have for these people, những cái loại người này, okay, let me give you my personal opinion, because tôi nói san sẻ cái tư tưởng tôi thôi, chưa chắc là đúng. So it's not necessarily true. Okay, just my thinking. Okay, it's my observation. In these cases, okay, the only time where they can change successfully are two cases. Có hai cái trường hợp họ có thể đổi được. Number one, okay, their makeup is that of goodness. Thứ nhất là cái bản tính của họ là tốt. If your makeup is really good, you are not out to harm people, you are out to help people, then you have a chance to change course. Nếu cái tâm quý vị mà muốn giúp người, tâm quý vị không muốn hại đời, muốn giúp người ta, giúp làm tốt, làm việc tốt, thì mình có thể đổi hướng được. Okay, that's a chance. Very important there. If your makeup is of goodness, you can change. Nếu cái bản tính quý vị nó tốt là thiện, đổi được, đổi hướng được. Alright. Number two reason, cái lý do thứ nhì, okay, is that you fail miserably. Then you have no choice but change course. Cái lý do thứ nhì là quý vị hoàn toàn thất bại. Thành không còn gì nữa, phải đổi thôi. Tại vì cái đường đó sẽ thất bại tiếp. Tại phải đổi thôi. Okay? Anyway, để trả lời thắc mắc thì người ta đem nói chuyện, người ta nói để tôi giảng nghĩa sơ cho biết, cho người ta thấy là
là nó có nhân có duyên, chứ không phải chuyện nó ngẫu nhiên nó xảy ra như vậy. Okay, let me finish my point. My point is trying to make it earlier about the training program. Hồi nãy tôi nói về cái vấn đề cái tu luyện mình đó. So remember, the training program I put you through is designed to help you cross this threshold of the patience or non-production of dharma. Mục tiêu chúng tôi huấn luyện quý vị là giúp quý vị bước qua cái ngưỡng cửa của cái vô sanh pháp nhẫn. Have you heard of this kind of purport in any training programs so far? Quý vị có nghe ai diễn tả mô tả cái chương trình huấn luyện ta như vậy không? That's my purpose. Cái đó là cái mục tiêu của tôi đó. Okay. Why do I tell you? Tại sao tôi nói quý vị làm cái gì? Some of you will not make it. Một số người quý vị sẽ không qua cái ngưỡng cửa đó được. Chưa đủ sức. You don't have it. Can't make it yet. Okay. But it's helpful to hear of it. Mặc dầu không đủ sức qua cái ngưỡng cửa đó, nhưng điều quý vị phải nên nghe để trồng cái nhân, so that you plant the seeds. Let me assure you, that's one of the major milestones in cultivation. Tại vì tôi nói quý vị nghe, cái ngưỡng cửa này là một trong những cái mục tiêu, những cái ải, cái ải này đó, một cái ải rất quan trọng trong việc tu hành. Phải cần biết rằng phải cần qua cái ải này mới tiến bộ, mới tiếp tục được. You need to go through this path before you can progress. Okay? But it may be important, but it's still pretty low. Mặc dầu nó quan trọng thì cái trình độ nó còn thấp lắm. So it's nothing to be proud of, even if you cross it. Tại mặc dầu nó quan trọng, mặc dầu nó không phải là dễ làm được, không có gì phải tự mãn, tại nó cũng còn trình độ nó còn thấp. Không có gì mà ghê gớm đâu. Okay. But so for example, when I teach you, chẳng hạn trong lúc mà tôi dạy cái vị, what do I tell you? I teach you to cross your legs. Tôi dạy cái vị là xếp bằng lại. The foundation of this is to cross your legs. Cái căn bản của mình, tu luyện mình là xếp bằng. What for? Xếp bằng là làm cái gì? Để chân nó đau, so that your legs hurt. Remember this morning, you noticed that old woman, the old Fuzhou woman, who have samadhi power, and she sat with us for about 40 minutes, and her legs hurt too much. She was going like this the rest of the morning. It hurt too much. That's how tough she is. You notice that? It hurts a lot to her. She never complains. She only rubs her legs. It hurts a lot. Okay. Quý vị biết không, buổi sáng đó, bà nó ngồi với mình còn chừng 40 phút thôi, cái chân bà đau dễ sợ lắm. Bà cứ vuốt cái chân hoài, bà chịu không nổi. Mà sáng nay bà còn tới bà ngồi chịu đau với mình. And what she does is every single morning she comes and she endures the leg pains with us. That's called sincerity. Cái đó là cái thành tâm đó. Có cái thành tâm đó. It's called sincerity. Okay? It's by design. Quý vị biết không? Quý vị mà ngồi được xếp bằng á, là tại vì quý vị có cái duyên, có cái cơ hội để thấy cái cảnh là chân mình nó đau chịu không nổi. Yes. He says, my problem, my legs will not listen to me. Ni sư có cái cách nào giúp con Ngân được không? I'm asking the bhikshuni here, you have anything you can do to help her? Ni sư nghĩ sao?
Hmm. Yeah. Hmm. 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 Okay. Uh, she says a lot about herself, and that's her attachment. She cannot go beyond this, but that's her problem. That's part of the training. You need to look at it. You have to face it. You have to confront it. Cái mình xếp bằng, when you cross your legs, you have to confront your leg pain. Mình bắt buộc mình phải nhìn cái chân mình nó đau. Okay. So you have two choices. Either you give up, you continue. Thành quý vị chân nó đau thì quý vị có hai cái sự lựa chọn thôi, hoặc là tiếp tục, hoặc là bỏ cuộc. Okay. Okay. So let's talk about giving up. Okay. Nếu như mà let's talk about continuing first. Bây giờ hàng như mình quý vị chân nó đau vẫn ngồi tiếp, thì chuyện gì xảy ra? What does it mean? Nếu chân mình đang đau mình ngồi tiếp nghĩa là sao? Nhận. That is patience. Phải nhận cái đau. Okay. Nhận. So you have to patiently endure. Cái lời cái chân là vậy, xếp bằng đó là đó, mà bắt mình phải nhận cái đó. Mình không chạy đâu được hết. You cannot deny that because it's there. Cái đau nó có ở đó, mà bắt mình phải chịu đựng, bắt mình phải nhận, nên mình tiếp tục. So what happens is if the pain is real, it's there, you have to endure it. It's called run. Run. Because it's there. If you continue, that means you have to endure it. Okay? That is called patience. That's one of three. You see? Thấy không? Thấy căn bản, you see? Patience of non-production of dharma. So if you endure, then you have one of the three already. Thấy không? Quý vị thấy không? Quý vị ngồi mà xếp bằng mà chân nó đau vẫn tiếp tục, mình nhận nó, là quý vị được 1 trong 3 cái này. Yeah. Vô sanh pháp nhẫn, mình được 1 trong 3 rồi. Cái nhẫn là có 1 rồi. Còn chỉ cần vô sanh với pháp nữa thôi là xong. You have 1 out of 3 already. You close to your goal already. Thấy không? Mà không biết. You are doing 1 of the 3 already. You keep it up, you get the other 2 as well. Nếu quý vị tiếp tục á, thì mình được 1 trong 3 rồi. Tiếp tục nữa thì mình sẽ được 2 phần còn lại nữa. Muốn tới đó phải làm chứ, không làm sao tới đó được. You don't do it, if you don't do it, you are not patient. How are you going to get to the patient and non-production of dharmas? Okay? Does it make sense? It makes sense, but you don't have to agree with it. Nó có lý này, không ai đồng ý hết. Okay? It may be logical, but you don't have to buy it.
Okay. Any other questions? Yeah. Khoan nói vô sanh nè. Muốn nói chuyện vô sanh phải nhìn cái nhẫn cái đã. Mà chưa nhìn cái nhẫn đừng cần nói vô sanh. Nếu không nói, nếu chưa thấy cái nhẫn mà đòi nói vô sanh chỉ là cái lý thuyết thôi. Nó hoàn toàn không có ý nghĩa gì hết. Would. Không cần làm. Cô làm gì cô trật đường này. Cái này gọi là gì? Nè, nghe cho rõ này. Làm như vậy là tự lừa. Tự lừa. Nghe rõ không? Thầy trần truồng dễ sợ lắm. Tôi nói thẳng luôn. Làm như vậy chỉ là tự lừa thôi. Phí cuộc đời của mình. Tưởng mình tu hả? Mình chỉ tự lừa thôi. Ghê gớm như vậy. Phí của cuộc đời mình luôn. Tự lừa thôi. Nó nghiệt như vậy. Nó còn tệ hại hơn là ma quỷ. Ma, mình nhìn con ma biết mày là đồ ác. Mày là đồ tao không muốn. Còn này mình tự lừa mình luôn. He says, and this woman here is very opinionated. I said, if you cannot even do the patience, don't talk to me about non-production. He said, no, never mind. If you talk about non-production, then you talk about theory. I said, okay. And she says, okay, I'm talking about theory. So she quoted the English-Vietnamese Sutra. It says, the Buddha teaches that in the English-Vietnamese Sutra, if you endure it to the point where you don't, she says a bunch of nonsense, and she says, I find it to be very useful. I find it to be helpful in this concept. I said, never mind. Can you stop here? Because I don't have a lot of time left. Okay, you're wasting time. You're wasting my time and a lot of people's time. Okay. What you're saying is nonsense, because basically a theory, you only doing conjectures, okay? And the worst part you don't realize is that all you're doing, you fool yourself. Is that scary? If the demon comes, you can recognize it because the demon is up to no good and he's trying to harm you. You know you're on your guard. If you are deluding yourself, there's no cure for that. It's the worst that could happen. And this is a problem with these intellectuals, these people who know too much. They say, okay, so I can't cross my legs. Let me take the back route. Let me go into the non-production. The Dharma is that I need to point you to the patients first before you can talk about anything else. If you do, you're only fooling yourself. Because if you choose to fool yourself, you waste your life, you waste your time, you waste your opportunity. And that's why you spend 50 years of life practicing, you get nowhere. Total waste. And I apologize, sometimes when I teach it, sometimes I'm way too direct, sometimes I'm too brutal, but I don't see any other way, because it's a waste of time. It's so dangerous to choose to delude yourself.
Okay? And let me tell you, it's no fun to point it out to people because you basically are beating on people. Nói như vậy nó không phải chuyện nó hay ho gì đâu. Mình nói như vậy là mình đang chỉ trích người ta, đang đả phá một cái cuộc đời, đả phá một cái nguồn tin, một cái lòng tin, một cái đường lối, một cái thành khổ lắm, thành ra khó mà giải quyết những vấn đề đó. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so you start with patience. Okay, that's the starting point. Muốn tới cái vô sanh pháp nhẫn, phải bắt đầu cái nhẫn. You start from any other direction, you will not make it. Bởi vì đi bất cứ cái hướng nào khác tới, sẽ không bao giờ tới cái chỗ này. You have to endure it. You try to get around it, tough luck. Nói cách khác, cái pháp này cho quý vị thấy con đường cái ải này là phải chịu cái nhẫn. Okay, so that's why I said earlier, some of you will not make it this lifetime. Tại tôi nói rồi, có một số người sẽ không có đủ sức để mà qua cái ải này đâu. Tại sao vậy? Tại vì nhất định đi vòng tròn chứ không chịu đi qua cái ải nhẫn. Because those of you who will not make it this lifetime are those who refuse to go through the patience track. Okay? You will refuse to go through the patience track, you will not make it this lifetime. Yes. Right, 讲什么？对。他说什么？好。对。那么无声的时候啊，就是说我们还要很刻苦，很有耐心，很多法，我们一定要用心的慢慢去学，慢慢去体会。对。然后我只是理解这么浅的一层而已，那么再深的我就明白。就是说这样子的时候才算是不空吧，而且要用在心里边。对。用在心里边。对。讲也讲不出。对。说不出来。对。对。可是如果是你要到那边去，你需要忍你的痛，腿痛，是最直接的，最快的。Okay, explain to her that the way the Dharma I teach will bring you directly through that, the fastest that I know of. Because if you choose to go around it, you choose any other route, it's a roundabout. It's going to be more detours for you. Okay, eventually you have to go through that. Okay, because that's fundamental to that understanding of the patience. If you want to understand patience, you want to penetrate patience, and you cannot even patient with your own leg pains, how can you possibly understand patience? Think about it. This is fundamental. Can you translate it for her? Và hỏi là trích ngài Tiên Hóa đang nói ngài giảng vô sanh pháp nhẫn trong kinh Hoa Nghiêm và trích ra và thuộc lòng trích ra phần nó đúng.
là tại vì tôi còn thuốc lào phần nó lâu rồi, mấy năm rồi, tôi cũng thuốc lào phần nó luôn nữa. Tell her that I watch her, she memorized a good portion because I memorized the same portion as well for many years. I couldn't understand it myself. Thành ra tôi cũng học cũng cái phần đó, rồi tôi cũng thuộc lòng cái phần đó, mà tôi cứ thắc mắc mà tôi không hiểu cái đó. Tôi nói đại khái căn bản là như vậy này. Nếu muốn nhìn cái vô tranh pháp nhẫn, mà ngay cái nhẫn á, mà không chịu nhận cái chân mình á, thì làm sao mà hiểu được? Cái chân mình nó đau là cái căn bản nhất của cuộc đời mình, cái đau là cái căn bản nhất của cuộc đời mình, mà không dám nhìn cái đau của mình, không chịu nhìn cái nhẫn, không chịu nhìn cái chân của mình đau nữa, thì chừng nào mới hiểu được cái nhẫn. Cái đau là cái trong hết đó, trong sâu hết đó, không cách nào mà chạy nó được hết. Có thể quý vị có thể quanh co, có thể múa me, có thể nhảy đờn ca hát múa thoải mái, ok. Cuối cùng phải trở về lại cái đau của cái chân, không cách nào chạy nó được hết. I'm telling you, you can dance, you can sing, okay. You can do anything, but eventually you have to go back to that facing the leg pain because it's fundamental to your understanding. Mình tu ngay trong gốc đó luôn đó. Mình đi đâu xa hết đó. So we practice right there at the core. That's the core of our practice right there. Yes. Yes, I know. I'm prepared to. What a stupid question. Yes. Who thinks it's a stupid question? Raise your hand. Huh? Who asked you to add how much? You're too smart. You're way too smart. Now you sit here and you say, you plan ahead already. You say, okay, let me see, what is it in it for me, so that I see if I can negotiate this kind of deal here and find a way to get out of it, or do it quickly, because if he says I need to do it, I don't think he's pulling my leg, I better go through it, but let me find a quickest way to go through it. That's a stupid attitude. It's ingrained on most people, by the way. That's why I call stupid. But most of you are stupid anyway. So, and you think yourself smart. Tôi câu hỏi này nó hỏi sao? Hỏi ác liệt, ác nghiệt dễ sợ. Hỏi đâu? Hỏi là cái nhẫn này, cái chân đau á, phải nhận bao nhiêu? Nhận bao lâu? Tôi chửi cho một trận, tôi nói sao mà hỏi ngu dữ vậy? Người trong mặt đẹp trai thông minh nhưng mà ngu dễ hỏi ngu dễ sợ. Là cái câu hỏi này có nghĩa là cái căn bản của câu hỏi nó có nghĩa là ok, ông thầy ông nói có thể tin ông được là mình phải chịu nhận cái chân đau này thôi, thì trước sau mình phải nhận. Thì bây giờ mình coi thử mình cần nhận bao lâu, để có cách nào mình có làm lẹ ra làm gì, mình phải cần bao lâu để mình tới được qua cái đó. Tôi hỏi ngược lại, trong cái pháp tôi có bao giờ nói cái vị là nhẫn bao lâu không? Không có, chỉ nhẫn thôi. Nói tới mình nhẫn thôi. The Dharma I'm teaching you does not ever says you need to endure it for X number of hours, X number of minutes, and then you succeed. It only says you endure it. You are too smart for your own good. You decide to say, okay, let me see how much I need to endure. You add the how much in there. You negotiate. You bargain. You find a cheap way out. Okay? It's too smart. It's not necessary. You think too much. Suy nghĩ nhiều quá. Yes. She says, now I meditate and I have a problem, I can't breathe.
So is that something wrong or something? Okay. Tim nó có nhói không? Does the heart, does it palpitate? Có không? No. I say no. Xỉu chưa? I said, did you pass out? I said no. Okay. Did your face turn black? Cái đầu nó đen không? No, not yet. Nothing dangerous. Chứ cái gì nguy hiểm ấy, sao? He said, in an hour I can't breathe very often. It's very, very difficult. Tiếng ngồi đấy, yes. 那我就觉得说，自己研究，吸几口香气，深呼吸一下就过。Nói là bà bị như vậy, bà thở hơi dài nó hết. Okay. Bù bi 做什么？什么都不要做。Okay. Thế người khác là sao? Nghĩ cho coi người khác, người ta ngồi, ta nói mình ngồi như vậy, cái tim nó nhói rồi, mình chắc là sắp chết tới nơi rồi. Mình tiếp tục như vậy là mình bệnh, là mình chết, làm sao mình tu được? Hoặc là ta có đủ cái lý do khác, ta nói ngồi chân nó vẹo, chân nó bong, hoặc là mình có bảo hiểm sức khỏe nữa, chân nó vẹo một cái, ai mà đi chỗ nào mà chữa bệnh bây giờ? Mấy người thầy, ông thầy thuốc này chưa chắc là chữa được nữa, mình kẹt lắm. Rồi lỡ mình ở cái đơn thương độc mã xứ này mà lỡ mà mình bị bệnh, mình đi không được, lết đi không được á, rồi ông thầy ông đuổi mình ra, cái như ông đuổi cái cô kia, mình đi ở đâu mình ở bây giờ? So I said that some people will sit there and think, my heart palpitates, therefore this is very dangerous, and I'm going to hurt myself here pretty soon. Or they come up with another excuse. They say, I cross my legs, and what if I wreck my leg? I can't walk anymore. And this guy is known to chase people out of the temple, like he chased another nun out away already. If he chases me after I cannot cross my legs anymore, where am I going to go? Vietnam is so far away. Okay, people come up with all kinds of excuses to do what? Not to patiently endure. Người ta, quý vị biết không? Tôi nghe cái chuyện này, tôi dạy I've been teaching for 6 years now, chant for 6 years. Tôi dạy thiền là 6 năm rồi. Trong 6 năm vừa rồi tôi nghe đủ tất cả cái loại lý do để mà không chịu nhận. I've heard so many excuses that people come up with so that they don't need to endure. But that's not my problem. Đó không phải chuyện của tôi. So I referred to earlier. You go the roundabout, you eventually have to come back to it. I wait. I'm patient. Quý vị biết không? Nói gì nói, tôi chỉ im lặng, tôi chỉ cười thôi. Tại như vậy á, ok, là người ta có muốn đi quanh đi co, cuối cùng ta phải trở lại cái chỗ đó là sao như vậy? Là tôi đang tu cái pháp nhẫn, tôi đợi thôi, trước sau ta phải trở lại. Ta nói gì nói, trước sau ta phải trở lại, nhìn cái chân này, nó chạy đâu được hết. Yes. Rồi sao? Sợ chạy không? Rồi lúc biết người ta bóp chết thì làm cái gì? Sao nghĩ được?
Sắp chết tới nơi xong nghĩ được nói chuyện tầm phào không? Ngưng nghĩ mức biết sắp chết rồi phải mở miệng ra mà la cầu cứu chứ. Cái pháp mình tu là mình nhìn cái chân mình, là mình biết nó đau, mình chấp nhận cái đau, mình chịu đau thêm một tí, mỗi lần mình đau thêm một tí thôi, chứ mình không bao biểu mình đau bao lâu hết đó. Ok, nghe rõ không? Mỗi lần mình đau như vậy mình chỉ đau thêm một tí nữa, chứ mình không cần biết bao lâu hết đó. Cái bao lâu là cái thằng ngã nó đòi, còn mình cần thêm một tí nữa, mình không nghe lời nó nữa. Hai cái pháp nó rằng gì mà nó trông nó rõ ràng lắm. Let me tell you, the Dharma I've been teaching, and I know you guys are stupid and you still don't get it. That's why I'm taking this opportunity to explain it to you. When your legs hurt and you want to give up because you can't take it anymore, the Dharma is that you endure it a little bit more every single time. That's all you do. You don't say, I endure how much longer I need to endure. No, you say, I endured a little bit more. That's all. Because it's the self that says, how much longer I need to endure this. That's the mark of yourself right there. Rearing his ugly head says, how much longer? I don't like this. Okay? It's the self. Whereas you say, I endure a little bit more, that means that you are not listening to that self. It's very clear, isn't it? There's no way you can avoid this gate. No way. Let me tell you. Tôi nói quý vị, không có cách nào quý vị thoát né được cái ải này hết. Không cách nào né được hết. I don't care how many lifetimes. I don't mind being upfront and brutal with you right now because I'm telling you, you don't do it right now. This lifetime, next lifetime, the future lifetime, you have to come back and face it again. Tại quý vị, tôi nói thẳng quý vị, cái kiếp này quý vị không đủ can đảm để mà dám nhìn nó, thì kiếp sau phải nhìn nó, phải nhìn nó hoài chừng nào mình vượt qua được. So, if you still have me to guide you, what are you waiting for? Quý vị còn có tôi đây để hướng dẫn giúp đỡ quý vị, còn đợi gì nữa? Yes. So I teach about crossing my legs and bear it. I said, now my problem is I have artificial knees. I can't cross my legs anymore. Okay? Tôi coi pháp. I said, I have a dharma. Okay? Họ lợi hơn bác nhiều. Bác có nghĩ, bác có biết không? Bác ngồi, bác không xếp bằng, bác phải 1 năm rưỡi. Bác tới đây hơn 1 năm rồi bác mới đắc được tứ thiền. Cái cô này mới có 6 tháng, 5 tháng là cô đắc tứ thiền lập tức. Cái pháp nó hữu hiệu hơn nhiều. She says the question she has is that she has artificial knees, she can't cross her legs anymore. So I said, what can I do? I said, you are missing out on a very powerful dharma. For example, she's been here for over a year now, and she's reached 4th dhyana. Lan has been here only 6 months, 5 months and 6 months, and she reached 4th dhyana already. That's how fast it is. That's how powerful the dharma is. Okay? You see, you've been here for how long now? Over a year now, 1.5 years, right? You're about the same level as she is. 6 months' time. Why? Because she crosses her legs. And she cultivates it.
Okay? So she has that Dharma that's available to her. If the Dharma is available to you, if you choose to practice it, you progress very quickly. It's you who decides not to do it. That's all. No one is stopping you. Okay? Well, in her case, it's different because she cannot cross her legs anymore. Okay? And then there's another Dharma, có cái pháp khác. Nếu bác muốn thiền ngồi cũng được thì thiền đứng. You cannot practice sitting meditation, I would teach you standing meditation. Thì pháp đứng. Đừng ngồi. She says, if I stand, it hurts. So am I supposed to endure it? Yeah, that's the idea, I think. Somehow we find some way to make her endure pain. Trước sau phải kiếm cách để giúp bác để chịu đựng cái đau. Tưởng tượng như vậy, đã không chịu đựng cái đau mà đã tới lạ như vậy đó, ngồi đó nghe với nghe tướng rồi tham dự cái thiền thôi mà tạo lên tứ thiền như bác. Còn tụi này mấy nhóm họ là có phương pháp tu luyện rèn và luyện công phu đàng hoàng đó, họ lạ hơn nhiều. Rồi biết cái khả năng bác, cái trí bác nó dễ sợ như vậy, không phải là thường đâu. Mà nếu biết dùng cái trí đó mà dùng vào công đó, thì cái thành công đó nó không phải là chuyện nhỏ đâu. I'm telling her that she only participates in a casual way on the side like that because she cannot cross her legs, and for all this time now she sits in a chair because that's she never had to endure any significant discomfort, and yet she reached fourth dhyana. That's not a small feat. Okay, if she could use that kind of mindset and combine it with the proper way of practice, she can make it. She can reach much higher. Yes. Thế sao nữa? Cả đâu cái nào làm phân vân? He says, I probably sometimes these guys have too many problems. This woman has too many problems. Cái bà này có nhiều vấn đề quá. Tôi đã biết rồi mà ngày đầu gặp bà nó thôi đi chưa khác, kiếm chỗ khác, chùa khác giùm tôi đi. I remember the first night I saw her here in the temple, 11 o'clock at night in the Buddha hall. I looked at her and said, please go to another temple. I told you that, right? I'm pretty honest. You look at it and say, no. Cái bà này tôi gặp bà lần đầu tiên tôi gặp bà là tôi lắc đầu, tôi không được, cái bà này không được. I knew it already. Lúc đó tôi đã biết rồi. Bây giờ mới rõ. Now I have more details. Too many problems. Nhiều vấn đề quá này. He says, one hand I can't breathe. One hand sometimes I sit there and I feel so good. Like it goes by so fast and it feels so good during and after. So I'm confused about this thing. Yes, I don't know how to deal with that myself. Tôi không biết làm sao mà giải quyết vấn đề đó nữa. Yes. Just do it anyway. Not even think about it. That's right. You endure it anyway. The key is to endure. Nghe không? Ông trả lời đó, ông này ông thông minh dễ sợ lắm. Ông này bây giờ không tu không biết gì hết, mấy cái đồ tà đạo này, cái đồ gì đó, đồ xướng ca vô loài này đó, mà nó nói gì trả lời phân phóc. Nó là cứ nhận nó đi, ngồi mà nhận chứ còn gì nữa, mình nhận nó thôi. Không thở thì không thở thôi. Cùng lắm mà chết chứ gì đâu mà sợ. Chết thì vãng sanh. Lo mua cái bài vị vãng sanh để thầy
để thầy chừng nào mà chết là thầy gửi đi thôi, gì nữa mà sợ nữa, đúng không? Thôi đó mà lo sợ làm cái gì nữa, vô duyên lãng xẹt, vô. So I told her, why are you so stupid? You're right. If she sits there, she meditates, she can't breathe, okay, then she might die, right? She might die and get a rebirth plaque before she dies. Then I send her off the rebirth. What's it to worry about? No more suffering. A good thing. Lỡ mà ngồi thiền mà chết thì không phải là mà được gửi đi vãng sanh phải là chuyện tốt không? Đâu còn khổ nữa đâu. Mừng thí mồ. I wish I could do that myself. I wish I could sit here, meditate, and not be able to breathe, and then pass out and die, and go to rebirth. No more suffering. I don't need to worry about you guys anymore. Okay? Khỏi lo đi dạy mỗi tuần nữa. Any other brilliant question? Có ai có những cái câu hỏi nào mà thông minh nữa không? Yes. Ngừng lại. Cái đi trật đường hoài, cái đi trật đường lầy hoài. She says, let me ask you a question. Okay, her question is very verbose, very long-winded. Okay, so and she says, if you tell me to cross my legs and nhẫn rồi ngồi lâu bao nhiêu cũng được. She says, I cross my legs and sit as long as I'm told. And she kept going and said, no, stop. What's wrong with that? Tôi muốn hỏi tiếp. Tại đi trật, I say, you're off the tracks again. What? As long as you know, as long as it takes. I said, no, stop. All I taught her, see, this woman, she distorts all kinds of things. All I taught her is that you sit there, you endure a little bit longer. She now interprets it as to endure as long as it takes. Cái pháp tôi dạy cô, rồi tôi chỉ nói nhẫn cái chân đó là mỗi lần nhẫn thêm một tí nữa thôi. Tôi đâu có nói cô phải nhẫn càng bao lâu cũng được. Đâu có ai nói cái lời đó đâu. Ngồi chế không, ngồi chế pháp không. Cái pháp tôi nó giản dị không thể tưởng được, cứ ngồi đó mà đựng thêm mắm thêm tôm suốt ngày. Tại sao cô phải tiếp tục nói làm cái gì? Nói để tôi phí thời giờ của cô hả? Đừng rầy nó trật rồi. Không ai nói cô ngồi đợi ngồi bao lâu cũng được hết. Không, chỉ nói là ngồi thêm một tí thôi. Mỗi lần ngồi thêm một tí thôi. Nghe rõ không? Tại sao làm không được? This woman is hopeless. Cứ ngồi nói chuyện lý thuyết không, cứ ngồi nói chuyện lý thuyết không à. Ngày hôm nay ngồi được thêm tí được không? Ngày mai ngồi thêm được tí không? Chừng nào ngồi thêm được tí mỗi ngày như vậy, tớ hỏi tôi tiếp. Còn nếu mà chưa được ngồi mỗi ngày mà làm được một thêm phí như vậy thì đừng hỏi tôi làm gì. Nó vui, nó toàn lý thuyết không.
Cái người dạy, cái thầy dạy cô chưa bao dạy, cô chưa hiểu, cô cũng không hiểu cách dạy nữa. Cái dạy nó có cái léo le, cái éo le của nó là mình phải dạy đủ thôi, dạy nhiều quá người ta sẽ bị hồ đồ. Cô lọt vào cái loại muốn biết trước. Luyện là không cần biết trước, luyện chỉ cắm đầu mà làm thôi. Tại vì cái người thằng biết trước là cái thằng ngã mình, cái thằng vọng tưởng, nó muốn biết, nó ngồi đó, nó ngồi tưởng tượng, nó nói tôi ngồi bây giờ, ông đó nói 1 tiếng nữa ra sẽ xong, 25 phút rồi, ok mình đợi thêm 45 phút, 35 phút rồi coi thử ra sao. 30 phút rồi còn 5 phút nữa không sao. Cái thằng ngã nó cứ đòi, nó cứ quậy hoài. Mình không cần biết, mình chỉ làm thôi. Suốt đời cô tu trật, thành ra chỉ chạy theo cái vọng tưởng, ngồi đó cái vọng tưởng từ đầu chí cuối, cứ đủ nghĩ hết cách này tới cách khác để mà không làm, mà không thấy được cái đó. Không có ai, tôi nói cho nghe, không có ai mà không có thể ngồi thêm cho tôi được 1 phút hết. Tôi chưa gặp người nào người đó trừ khi tôi gặp cô thôi. Cô là người duy nhất mà tự lừa mình, tự dối mình, đến đồ mà nói mình ngồi không được nữa luôn. Nó dễ sợ, nó sâu như vậy luôn. Cái tập khí nó sâu đến cái đồ như vậy luôn đó. Tại sao vậy? Cái thằng vọng tưởng á, nó không cho phép mình ngồi, chứ không ai cho phép mình, không ai cản mình được hết. Cứ đòi hiểu, cứ đòi suy nghĩ, cứ đòi hiểu cho được. Cô hiểu làm cái gì? Cô hiểu đó mấy chục năm trời đó, nó đưa cô tới chỗ nào. Cô có biết không? Cô tới đây là cô kẹt ở Tam Thiền đã biết mấy chục năm trời rồi. Ở đây bao lâu rồi? 3 tháng chưa? 3 tháng rồi. Sau 3 tháng, sau cái Phật thất vừa rồi, cô mới phá qua được cái tứ thiền. Không có cái Phật thất đó, cô sẽ kẹt cái chỗ cái Tam Thiền, cô đời kiếp gỡ không nổi đâu. Cô đừng tưởng chuyện tiểu sự đó, mà là đại sự đó. Tại tôi gặp biết bao nhiêu người ngoài kia, thầy này, tăng này, ni này, tài gia này, cư sĩ này, nó kẹt ở Tam Thiền một đống ở ngoài đó. Cái thằng mặc đìa chẳng hạn ở San Jose đó, nó kẹt ở Tam Thiền đó, là mấy chục năm như cô vậy. Tôi tới tôi gỡ một đêm, tôi gỡ nó xong tứ thiền lập tức. Mà nó không biết ơn. Cái thứ đó nó kẹt có đời kiếp gỡ không nổi đâu. Tại sao vậy? Nó bình như cô vậy, nó đòi hiểu. Có biết không? Cái bệnh nó ghê gớm dễ sợ. Cái thằng ngã nó đòi hiểu. Nó đòi hiểu cái đó nó mới chịu làm. Là chết với nó. I'm trying to teach her. This woman has this big problem here. Let me tell you, I've been teaching 6 years now. She's the first person, maybe the second, and maybe one back there as well. Maybe 3. Okay? She's the first person I've met who steadfastly refused to endure it for me for a little bit longer. I said, I'm telling you, there's no one I can think of who's not willing to endure 1 more minute for me. Are you willing to do it? Absolutely. Quả Ngân, nếu mà thầy nói Quả Ngân á, mỗi lần mà ngồi mà chịu đựng thêm cho tôi 1 phút nữa, làm được không? Được chứ. Đúng không? She's thinking. Cái bà này á, this woman, I tell her to endure 1 minute, I can't do it. Why not? Because she says, she comes up with all kinds of excuses. She says, oh, because of this, because of that.
there she has at least 10,000 reasons why she cannot do it. And then guess what? She cannot do it. At once she says, okay, she sat down and she recited my name and she could sit for an hour. He said, oh, it really works. Your name really works. I said, what are you doing? Are you being stupid? Why you want to recite my name? You recite Buddha's name. It's a lot more meritorious. My name is meaningless. Okay? So what does it mean? She fooled herself into sitting for an hour that easily, reciting my name. And after that, after I told her that my name really is useless, she can't sit anymore. So her disease is that, like many of you who are so smart, okay, is that you want to know before you do it. You want to be sure and you understand before you do it. You're like that. It's a manifestation of the self. Okay? Wanting to be in control. And you listen to the self, will come up with so many excuses. Endless excuses for you not to do. It never runs out of reasons, let me assure you. How do I know? I was there. Mình chỉ làm thôi. Mình cần biết thì mình cần chết với cái biết của mình. The more you understand, the more you get into trouble. Because that self of yours, it says, I know what to do now. I gotta figure it out. That's right. Cái thằng ngã mình nó đòi nó biết để làm gì, nó biết để nó biết, nó nghĩ nó có thể giải quyết được. Nó đòi giải quyết. Cái này không phải là vấn đề giải quyết, cái này là vấn đề làm. Mình phải làm chứ mà mình giải quyết. Mình chỉ làm thôi. Cái giải quyết ở trong cái phạm vi của cái thằng ngã, nó đòi hiểu. Remember, all we're doing is to do, not to understand. Understanding is in the realm of the self, of the ego. Doing has a chance for you to escape its grip on you. Mình làm thì mình mới có cái cơ hội để mà thoát cái sự kiềm chế của thằng ngã của mình. Okay, any other questions? Sao? Như sư có thắc mắc gì nữa? Không hiểu gì hết đó. You said, tại sao cô hỏi như vậy? Tại cô nghĩ cô muốn bỏ cuộc. She says, if I practice this, I practice enduring this little bit more every day, and I let's say I am away from the temple, can I still obtain your support and your instructions, maybe through emails as well? I say, được hay sao không được? I said, of course. But if those of you who want to cultivate, nếu những cái người mà quý vị muốn tu luyện, especially those who want to practice in the Kung Fu vigorously, quý vị mà phát cái tâm muốn tu luyện, okay, you cannot do it by yourself. Quý vị tu mình không được, không nên tu một mình.
This is comes clear to me because there's a woman who I met recently who's making arrangements for her death, and I try to tell her to come to the temple and so that we can try to help her, but she's having all kinds of obstructions in coming to the temple. Tại vì cái chuyện này nó có liên hệ tới một cái người mà tôi kể, nó có một người lần đây tôi gặp, bà ta nghĩ là bà ta sắp chết rồi, còn có vài tháng nữa là phải qua đời rồi. Thành bà đang cố gắng hết sức sửa soạn để mà chết, để mà đi vãng sanh. Thì tôi mới nói là tôi khuyên là nên tới chùa để mà coi thử chúng tôi tìm cái phương pháp để mà giúp cho bà. Nên bà bị rất nhiều cái chướng ngại, không có dễ đâu. It's not that easy to be able to go to the temple because I try to teach her that the Dharma we're practicing is called the Great Assembly Dharma. Cái pháp mà chúng tôi đang tu, tôi nói cho bà đó cho rõ, cái pháp chúng tôi đang tu là cái pháp đại chúng. Meaning the Great Assembly Dharma is we learn from each other. Cái pháp đại chúng có nghĩa là mình học hỏi lẫn nhau. Okay? If you by yourself, you cannot see clearly. Nếu mình ngồi một mình á, thì mình không thể thấy được. Okay? Because for example, nói ví dụ, chẳng như I call someone asking a question, stupid question actually refers to, applies to a lot of people. So by someone asking a stupid question, actually you're revealing something that's applicable to a lot of people. And unless that person asks that question that you would not otherwise know how to ask, you will not learn about that situation. And that's the strength. That's the wonder of the Great Assembly Dharma. Because you have a more holistic view of cultivation from many different perspectives. If you by yourself, you only see one perspective. It's much slower, much more dangerous, by the way. Thành ra cái pháp đại chúng nó tuyệt vời ở chỗ là hồi nãy tôi nói ví dụ hồi nãy đó, có người hỏi câu hỏi, tôi lập tức chụp này, túm cổ xong tôi chửi một trận, tôi nói câu hỏi này câu hỏi ngốc không thể tưởng được. Tại sao như vậy? Tại vì thiệt ra câu hỏi nó ngốc như vậy, thiệt ra nó có liên quan tới rất nhiều người khác. Okay. Có nhiều người khác cũng kẹt vào cái quan điểm như vậy. Mà nhờ một người có cái cả gan, có cái can đảm mà hỏi câu như vậy thì những cái vấn đề như người khác mới được giải tỏa luôn. Thành ra cái lợi pháp đại chúng nó quan trọng ở đó là tại vì cái đại chúng là nó cho mình thấy cái vấn đề tu hành về đủ hết cái phương diện. Mà nếu mà tu một mình chỉ thấy một phương diện thôi. Còn cái đại chúng mà càng lớn chừng nào, càng nhiều chừng nào, càng công phu nó càng khác biệt nhau chừng nào. Thì cái khía cạnh nó thâm sâu hơn nhiều. Chẳng như còn một vài chuyện khác. Hồi nãy tôi giảng những cái pháp mà người ta nó thấy phản một cái hồi trước nữa khi mà ước không có ở đây tôi giảng cái pháp khác, cái pháp nó liên quan đến cái trình độ nó cao hơn nhiều. Ok, thì mặc dù quý vị chưa đủ sức đó, như tại vì người ta hỏi như vậy, quý vị đang trồng cái nhân để nghe trước là lần sau nghe là lần gì sẽ hiểu. So for example, earlier someone asked a question, I resolved her problems at a high level dharma. Even though many of you may not understand it yet, but since you heard it for the first time, maybe down the road in the future when you hear it again, you're able to grasp it a lot quicker. Okay, so and this is the thing that I discovered from teaching Master Shenhua's Dharma, that I learned to appreciate the Great Assembly, the superiority of the Great Assembly Dharma. Thành ra
Thành ra cái này là cái mà nhờ tôi học cái pháp Ngài Tiến Hóa, và bắt đầu dạy mấy năm này mới thấy được cái pháp đại chúng, cái pháp tuyệt vời. Không có pháp nào giống như vậy. Mấy cái cách tu luyện khác nó thua xa. Okay? So let me tell you. Okay? In order to cultivate a great assembly dharma, nói cái vị nghe sự thật như vậy nè. Muốn tu cái pháp đại chúng này đó, nó cần rất nhiều phước. It requires a lot of blessings. Okay? Because in a great assembly dharma, trong cái pháp đại chúng, you are exposed to many more reasons why you should quit the great assembly. Tại trong cái pháp đại chúng á, nó có cái tuyệt vời nó, thì nó có cái tai hại nó nữa, cái nguy hiểm của nó nữa, là trong cái đại chúng như vậy thì mình càng bị ảnh hưởng nhiều hơn để mình bỏ cái đại chúng. Ở một mình á, thì mình không có bị cái vấn đề đó. Còn cái đi tới chung người khác thì ngày này tới thấy người ta cái mặt gì ghét, rồi ngày tuần sau thấy người khác cái mặt gì ghét, tuần sau người khác mặt gì ghét, muốn chịu không nổi. Thành ra cái pháp đại chúng nó có cái sự hiệu nghiệm nó cao hơn, mà nó có cái sự đòi hỏi nó cao hơn nhiều nữa, cái sự thử thách nó còn cao hơn nhiều nữa. Chẳng như đại chúng hỏi ông thầy thì ông thầy mình cũng sao, hỏi ông thầy trong đại chúng, ông thầy cũng chửi một trận, nói tẹt cái xấu xa, cái hư hỏng của mình hết, mất mặt thế mà chịu gì nổi. Đó là cái khó chịu, cái phần mà đại chúng nó khó nuốt. So for example, in a great assembly dharma, you ask a question. If we're in private, nothing happens. You were to ask the same question in a great assembly environment, I might lose my temper and scream and yell at you and reveal all your weaknesses and all your flaws. It's very embarrassing. Can't take it. You say, you can call me anything, but just don't call me that. All that's the nature of great assembly dharma. It exposes you to those attachments you would not otherwise be able to see by yourself. That's the beauty of that dharma, isn't it? Don't you think so? Superiority of the dharma. Anyway, my time is running out. You have any other questions? Tôi sắp hết thì giờ rồi. Có ai có thắc mắc gì nữa không? Yes. Quan âm hả? The 24th. Qua cái viết quan âm là ngày 14. 24th we have a one yin celebration. Leave Homes Dharma Assembly. Ngày Quan âm xuất gia 2 tuần nữa. 2 weekends. In 2 weeks. That's a Sunday, yes. So, in closing, let me tell you, để nói tóm tắt lại, tổng cuộc lại, nói kết thúc lại cho quý vị nghe. Okay. People have come to me and said, Master, why are you so maybe temperamental, or why are you so brutal, or why are you so mean? Có nhiều người tới nói với tôi, trong quá khứ có nhiều người tới nói với tôi, thầy ơi, thầy tại sao thầy nóng tính quá, thầy ác quá, thầy tàn nhẫn quá, thầy khó chịu quá, and in particular, you're not fair to me. Nhất là thầy đối với tôi không có công bằng đối với tôi.
Okay. I have to admit to you, confess to you my weakness. Nói thiệt cái vì cái đó là cái sở khuyết của tôi đó. Okay. In the Great Assembly Dharma, trong cái pháp đại chúng, okay. If you practice the Great Assembly Dharma, you cannot afford to build a Great Assembly. Nếu quý vị tu cái pháp đại chúng là quý vị không có thể xây cái đại chúng được. Does it make sense? Đại chúng là cái gì? Lots of people. Right? Đại chúng là nhiều người phải không? Okay. Nếu mình tu pháp đại chúng mình cần nhiều người á, tức mình sợ mất người chứ gì. If you say Great Assembly Dharma means lots of people, and it means that you should have a lot of people. That means you should be afraid to lose people. If you're afraid to lose people, you cannot teach them. Nếu trong cái pháp đại chúng mà quý vị sợ không có đủ chúng, sợ mất người, thì quý vị không dạy người ta được. Okay, yes. Amitabha, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yeah. Right. Okay. Mm-hmm. Very kind of you. Yes. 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 Yeah. Yeah, no, that's fine. Thank you. In fact, if people need translation to Chinese, we try to translate. Right, Yuan Hui Fa Sư, is it possible in the future we can translate? But her English is pretty good, so she needs no translation. But she says in general, the point in general, some people, for example, only speaks Chinese, and that's why she needs translation. They need translation, and that's why. She's concerned that she thinks that we cannot build have a lot of people interested, a lot of people because of that. I say I'm not interested in a lot of people actually. I mean interested in teaching. Huh? She speaks Cantonese. Okay, so you can translate Cantonese in the future. Okay, that's very good. So anyway. Yeah. Anyway, part of the Great Assembly practice is that you are encouraged to leave. Cái pháp đại chúng á, nó thử thách dễ sợ lắm, làm mình khó chịu, mình muốn bỏ đi. Rồi cái pháp đại chúng. Cái pháp đại chúng nó làm mình phiền não nhiều lắm. Because the Great Assembly Dharma brings out a lot of our afflictions. So if you can make it, you can endure it, you can progress quickly. You can't endure it, tough luck. You go back to the small assembly Dharma. Nếu mà chịu đựng được á, thì tiến bộ lại. Còn nếu chịu đựng không nổi á, thì rút lui vào cái pháp tiểu chúng mà tu. Đâu sao? Okay. Mỗi cái pháp nó có cái cách luyện khác. Okay. I tell you I give you another confession. I don't understand Great Assembly Dharma yet, so I'm still experimenting. So don't think I know everything.
Nói thiệt quý vị, tôi cái pháp đại chúng tôi mới bắt đầu hiểu thôi, thành ra không hiểu bao nhiêu nữa, thành ra sẽ cần học hỏi nhiều nữa. Okay, I need to stop here and do the transfers. Mình phải ngừng lại ngày hôm nay. Any final questions? Ai thắc mắc cuối cùng gì không? Okay, we do the transference then.